Vô, khỏe không? Vô, chào ông. Tôi nè, Trần Văn A. Hồi xưa mình học chung lớp mầm. Hồi xưa mình học chung lớp mầm các bạn. Lớp mầm lớn hả? Đúng rồi. Tôi ngồi cách ông 14 cái bàn. Ông ngồi hàng đầu, tôi ngồi hàng cuối. Ông ngồi sai rồi. Hồi xưa tụi mình thân lắm. Tụi mình nói chuyện khoảng một lần. Dễ việc mà tôi ăn cắp cái viết của ông á, mà tôi chối, tôi nói là viết của tôi á. Tôi lấy của ông à. Nè, điều đó quan trọng nữa không? Anh em khỏe không? Tôi cũng ổn không? Rồi cuộc sống hơi khó khăn, cũng hơi áp lực. Nè, đó quan trọng luôn. Ok. Ông cho tôi mượn 20 triệu được không? Dạo này cuộc sống dịch khó khăn quá không? Làm ăn không ra tiền. Hãy biết là anh em mình không nói chuyện mà cho tôi mượn 20 triệu được không? Mai tôi trả. Tại sao ông không chờ tới ngày mai? Ông có 2 triệu. Đừng nói vậy không? Đừng nói vậy. Ok. Giờ tôi sẽ nói nhỏ cho ông ạ. Lý do tại sao mà tôi mượn của ông 20 triệu để anh em mình cùng kiếm tiền luôn. Ok, tôi nghe. Tôi đi theo ông này, cái ông lớn, ông anh này. Ông có quỹ đầu tư index, đầu tư coin ảo, tiền ảo, Bitcoin 2.0 hay gì rồi biết. Ông chỉ cần bỏ vô 20 triệu rồi là ông sẽ có cơ hội kiếm được 68 tỷ. Nhầm vòng đó tôi không biết. Nè, tôi không có thú ông ơi. Kiểu làm công việc thành chính đủ rồi không? Không cần thêm công việc đâu. Nghe tôi đi. Đây là cơ hội thành công. Chỉ cần ông bỏ vô thôi, sớm muộn nhau cũng thành công. Nè, tôi nói ông đi, nghe tôi đi, làm ơn. Dogecoin, Bitcoin 2.0.